Nếu bạn từng ngồi máy bay nhìn ra ngoài cửa sổ và thấy một chiếc khác bay ngang qua, bạn sẽ có cảm giác như hai máy bay này chuẩn bị đâm sầm vào nhau. Và làm cách nào chúng nhìn thấy nhau? Thực tế bầu trời không vận hành bằng ánh mắt. Ở độ cao hành trình khoảng 10.000 cho đến 12.000 mét, máy bay thương mại bay với tốc độ xấp xỉ 800 rồi 900 km/h, thậm chí là còn cao hơn. Nếu hai chiếc bay ngược chiều, tốc độ giữa chúng có thể vượt ngưỡng 1.500 km, nghĩa là chỉ trong vài chục giây, khoảng cách hàng chục km rút xuống rất nhanh. Ở tốc độ đó, trông chờ vào ánh mắt của con người là quá mạo hiểm. Chưa kể ở độ cao lớn, ánh sáng có thể gây lóa, mây dày che khuất tầm nhìn, hoặc đơn giản là máy bay kia chỉ là một chấm trắng nhỏ giữa nền trời xanh. Phi công vẫn được huấn luyện quan sát bằng mắt thường trong những tình huống bay thấp hoặc khi cất hạ cánh. Nhưng trên bầu trời cao, mắt người chỉ đóng vai trò phụ, hệ thống điện tử mới là đôi mắt thực sự. Làm thế nào mà máy bay nhìn thấy nhau trên bầu trời? Muốn hiểu máy bay nhìn nhau như thế nào, trước hết cần phải hiểu dưới mặt đất đang có gì. Ở các sân bay lớn là trung tâm kiểm soát không lưu có một hệ thống nôm na được gọi là radar, thực chất là máy phát và thu sóng vô tuyến cực mạnh. Nguyên lý thì cũng rất là đơn giản thôi. Máy phát ra một xung sóng điện từ, sóng này lao đi trong không khí, gặp thân kim loại của máy bay thì bật ngược trở lại. Hệ thống thu lại tín hiệu phản xạ đó và tính toán xem vật thể ở cách bao xa, hướng nào đang di chuyển nhanh hay chậm. Cứ vài giây lặp lại một lần và thế là trên màn hình hiện những chấm sáng di chuyển mà chúng ta hay thấy ở trong phim. Đó là loại radar cơ bản, chỉ biết là có vật thể. Nhưng hàng không hiện đại thì không chỉ dừng ở mức đó. Máy bay ngày nay mang theo một thiết bị nôm na gọi là máy trả lời tự động. Khi radar mặt đất hỏi, thiết bị này trả lời một cách bằng gửi mã nhận dạng ở độ cao đang bay, thậm chí là tốc độ bay. Nhờ vậy trên màn hình của kiểm soát viên không lưu không chỉ có chấm sáng mà còn có đầy đủ thông tin, chuyến bay nào, của hãng nào, đang ở bao nhiêu mét, hướng về đâu. Tất cả được quản lý như một xa lộ ở trên không, nhưng là xa lộ 3 chiều bởi vì ở đây nó có thêm cả chiều cao nữa. Tuy nhiên radar mặt đất chỉ là một nửa câu chuyện, bởi nếu chỉ phụ thuộc vào mặt đất, điều gì sẽ xảy ra khi máy bay bay ra đại dương nơi không có trạm radar? Lúc này đôi mắt phải nằm ngay trên chính máy bay. Và ở đây chúng ta có một hệ thống gọi là hệ thống tự tránh và va chạm trên không, viết là TCAS. Trên mỗi máy bay thương mại hiện đại đều có một hệ thống được gọi là máy cảnh báo va chạm, tên quốc tế là TCAS, nhưng ta có thể hiểu là hệ thống giúp máy bay tự hỏi nhau xem đang ở đâu. Cách nó hoạt động khá thú vị. Ví dụ, máy bay A sẽ liên tục phát tín hiệu ra xung quanh, có ai gần tôi hay không, bạn đang ở độ cao nào. Nếu có máy bay B trong phạm vi, thiết bị của B sẽ trả lời ngay lập tức. Từ đó, máy tính ở trên máy bay A tính toán khoảng cách, hướng bay và khả năng hai chiếc tiến gần nhau. Nếu khoảng cách còn an toàn, hệ thống chỉ hiển thị một biểu tượng nhỏ trên màn hình. Nhưng nếu quỹ đạo bay cho thấy nguy cơ tiếp cận quá gần, hệ thống sẽ cảnh báo bằng âm thanh. Phi công nghe thấy thông báo, ví dụ như có máy bay phía trước. Và nếu nguy hiểm hơn nữa, hệ thống không chỉ cảnh báo mà còn ra lệnh cụ thể. Một máy bay sẽ được yêu cầu tăng độ cao, chiếc kia sẽ giảm độ cao. Hai lệnh này được tính toán sao cho tránh nhau theo phương thẳng đứng, giống như hai chiếc xe, một chiếc leo dốc, một chiếc xuống dốc để không va chạm với nhau. Điều quan trọng là luật quốc tế quy định khi có lệnh từ hệ thống này, phi công phải ưu tiên nghe theo, kể cả khi kiểm soát không lưu dưới đất nói khác. Nhưng mọi thứ vẫn chưa dừng lại ở đó. Nếu như TCAS, hệ thống vừa rồi, là cách máy bay hỏi đáp lẫn nhau, thì có một hệ thống nữa được gọi là ADS-B, là cách máy bay tự giới thiệu mình với cả thế giới. Hệ thống này dựa vào định vị vệ tinh, tức là GPS, máy bay biết chính xác mình đang ở tọa độ nào, cao bao nhiêu, bay nhanh bao nhiêu. Sau đó nó tự động phát thông tin ra xung quanh liên tục như một chiếc đèn hiệu phát sóng. Các máy bay khác, chạm mặt đất và cả những ứng dụng theo dõi chuyến bay trên điện thoại đều có thể nhận được tín hiệu này. Nhờ vậy vị trí của máy bay được cập nhật gần như là theo thời gian thực, và trên điện thoại chúng ta cũng cập nhật được chuyến bay. Điều này đặc biệt quan trọng khi bay qua đại dương, nơi radar truyền thống không với tới. Khi đó máy bay vẫn nhìn thấy nhau nhờ tín hiệu định vị và phát sóng lẫn nhau. Bạn mở ứng dụng theo dõi chuyến bay và thấy hàng nghìn chiếc di chuyển trên bản đồ. Đó không phải là phép màu mà là kết quả của việc mỗi máy bay đều đang tự phát vị trí của mình. Vậy thì khoảng cách an toàn giữa hai máy bay sẽ là khoảng cách như thế nào? Lớn hay là nhỏ? Nhiều người nhìn bản đồ máy bay trên điện thoại thấy các chấm khá gần nhau và lo lắng. Nhưng thực tế khoảng cách an toàn trong hàng không được quy định rất chặt. Theo tiêu chuẩn quốc tế, hai máy bay cùng tầng phải cách nhau ít nhất 300 m theo chiều cao, còn theo phương ngang, khoảng cách thường từ 9 cho đến gần 20 km tùy khu vực. Nghe con số này bạn sẽ hiểu vì sao va chạm là chuyện hiếm. Trên không trung, mỗi máy bay được đặt vào một hành lang vô hình, giống như mỗi chiếc xe trên cao tốc có làn riêng, nhưng thay vì hai chiều, trên trời có nhiều độ cao khác nhau.
Thậm chí khi bầu trời châu Âu đông đúc với hàng nghìn chuyến bay mỗi ngày, hệ thống vẫn giữ được trật tự nhờ phân độ cao và điều phối từ xa. Nhưng nếu mọi thứ cùng hỏng thì sao? Đây là câu hỏi nhiều người hay nghĩ tới. Lỡ một ngày radar mất điện, hệ thống máy bay hỏng hết thì chuyện gì sẽ xảy ra? Thì hàng không dân dụng được thiết kế theo nguyên tắc có dự phòng cho mọi thứ. Mỗi hệ thống quan trọng đều có ít nhất 2 hoặc 3 nguồn độc lập, mất một cái là cái khác tự động tiếp quản. Ngoài ra còn có quy tắc bay chuẩn. Ví dụ khi mất liên lạc, phi công sẽ bay theo lộ trình đã được duyệt trước, giữ độ cao nhất định cho tới khi ra khỏi vùng kiểm soát. Các quy tắc này được chuẩn hóa trên toàn cầu. Tỷ lệ xảy ra tình huống tất cả hệ thống cùng hỏng gần như bằng không. Nhưng gần như bằng không chứ không phải là hoàn toàn bằng không. Vẫn có những tai nạn hy hữu. Ví dụ như tai nạn năm 2002 tại Đức. Đây là một trong những vụ va chạm trên không gây chấn động nhất thời hiện đại. Đêm ngày 1 tháng 7 năm 2002, trên bầu trời miền Nam nước Đức, gần thành phố Überlingen, hai chiếc máy bay, một chiếc chở hàng của DSL và một chiếc chở khách của Nga đã va chạm ở độ cao khoảng 11.000 mét. Thoạt nghe người ta dễ nghĩ chắc chắn phải có một sai lầm cực kỳ lớn. Nhưng điều đáng sợ hơn là tai nạn này không phải do một lỗi duy nhất. Nó là kết quả của một chuỗi sự cố hiếm hoi xảy ra gần như cùng lúc. Đêm đó, Trung tâm Kiểm soát Không lưu phụ trách khu vực đang bảo trì hệ thống. Một số thiết bị cảnh báo xung đột trên mặt đất bị tắt tạm thời. Số lượng nhân viên trực cũng ít hơn bình thường. Trong cùng thời điểm, hai máy bay đang tiến gần nhau theo quỹ đạo cắt nhau. Hệ thống va chạm trên cả hai máy bay, tức hệ thống tự động cảnh báo va chạm trên không, đã hoạt động đúng như thiết kế. Nó phát lệnh ngược chiều, một chiếc được yêu cầu tăng độ cao, chiếc kia hạ xuống. Nếu hai phi công cùng nghe theo hệ thống, họ đã tránh được nhau. Nhưng đúng lúc đó, kiểm soát viên dưới mặt đất vì chưa thấy cảnh báo từ hệ thống bị tắt nên lại yêu cầu một trong hai máy bay hạ xuống, trái ngược với lệnh leo lên cao mà hệ thống trên máy bay vừa phát. Thế là phi công trên chiếc máy bay chở khách đã tin vào con người dưới mặt đất hơn là tin vào máy tính trong buồng lái. Và chỉ vài chục giây sau, máy bay chở khách và máy bay chở hàng đã va chạm. 71 người thiệt mạng. Điều khiến giới hàng không ám ảnh không chỉ là con số thương vong mà là cách tai nạn xảy ra. Đây không phải là một lỗi duy nhất mà là nhiều lớp bảo vệ cùng lúc bị thủng. Ngành hàng không có một khái niệm nổi tiếng để mô tả điều này, đó là mô hình phô mai Thụy Sĩ. Sau tai nạn, luật quốc tế thay đổi gần như ngay lập tức. Quy tắc mới rất rõ ràng. Khi hệ thống tránh va chạm trên máy bay phát lệnh, phi công phải ưu tiên tuyệt đối nghe theo hệ thống, bất kể kiểm soát không lưu nói gì. Từ đó đến nay, va chạm giữa hai máy bay thương mại hiện đại gần như biến mất khỏi bầu trời dân dụng quốc tế. Tai nạn đau lòng ấy đã trở thành một bước ngoặt khiến quy trình an toàn được siết chặt hơn bao giờ hết. Trước khi có các hệ thống cảnh báo tự động hiện đại, bầu trời thường phụ thuộc nhiều hơn vào mắt người và chỉ dẫn từ mặt đất. Và một ví dụ điển hình là va chạm năm 1978 tại San Diego của Mỹ. Một chiếc Boeing 727 của hãng Pacific Southwest Airlines đã tiếp cận sân bay thì trước đó có một máy bay nhỏ, đó là Cessna. Kiểm soát không lưu yêu cầu phi công của Boeing nhìn và tránh chiếc máy bay nhỏ đó, tức là tự quan sát bằng mắt và giữ khoảng cách. Trong điều kiện tầm nhìn phức tạp và nhiều yếu tố gây nhiễu, tổ lái Boeing đã mất dấu chiếc máy bay nhỏ kia trong tầm nhìn. Không có hệ thống cảnh báo tự động nào để nhắc nhở hay tính toán khoảng cách, và chỉ trong khoảng thời gian ngắn ngủi, hai chiếc đã va chạm trên không. 144 người thiệt mạng. Tai nạn này đã khiến giới chức Mỹ sau đó và cả thế giới nhìn lại cách quản lý không lưu và giám sát trên không. Từ đó mọi thứ được vận hành chặt chẽ hơn. Con người không thể chỉ dựa vào mắt thường trong môi trường 3 chiều với tốc độ hàng trăm km/h. Nếu vụ va chạm năm 1978 là bài học về giới hạn của tầm nhìn con người, thì tai nạn năm 2002 ở Đức là bài học về sự phối hợp giữa con người và máy móc. Và có một điểm chung giữa hai thảm kịch này. Mỗi tai nạn lớn không khiến hàng không sụp đổ, mà khiến nó tiến hóa. Sau mỗi cú sốc, hệ thống lại được bổ sung thêm một lớp an toàn mới, quy trình được sửa lại, công nghệ được nâng cấp và huấn luyện được thay đổi. Bầu trời hôm nay an toàn đến mức nhiều người coi đó là điều hiển nhiên, nhưng sự an toàn đó được xây dựng trên những bài học rất đắt trong lịch sử. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.